chơi thôi à. Nó thấy mẹ ở dưới quê lên nè, hả, nó lên nó đùa giỡn mẹ thôi, nó qua đường thôi à. Nhưng mà tôi thấy nó đối xử tốt với tao mà. Nó dụ mày đó, có thật lòng đâu. Dạ em quen nãy giờ anh. Cô gái kia đó đó.